Xin chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Đây là một chương trình, một podcast mà mỗi lần là một cuộc trò chuyện, là một bộ sưu tập những khách mời với những câu chuyện về cuộc đời. Và em hay nói đùa là podcast dành cho những người nhiều chữ. Anh có nghe điều đó. Xin chào mừng anh Đàm Vĩnh Hưng đến với Have a Sip. Chào Thùy Minh và chào tất cả những ai đã yêu thích Have a Sip. Hưng cũng trông chờ lâu lắm rồi, hôm nay mới được gọi tên đấy. Trước khi khách mời đến thì em hay hỏi là mọi người uống gì. Anh Hưng thì so với tính cách chơi trội của anh Hưng thì là chọn đồ uống hơi an toàn là nước cam. Có phải là bởi vì là mình đang thu âm vào 2 giờ chiều không ạ? Không phải, vì cái cá tính, cái sở thích của Hưng từ xưa giờ là thích uống bất kỳ nước gì mà nó chua chua ngọt ngọt. Không riêng gì nước cam, bất kỳ một nước nào mà nó có pha chua chua ngọt ngọt thì sẽ chọn đầu tiên. Lên máy bay cũng vậy nữa, sẽ chọn thứ đó. Mình vẫn thích nghe nó hơi nhà quê và nó hơi dân dạo chút xíu. Mình rất thích uống nước xí muội. Nhưng mà nếu mà người ta hay nói rằng là, em nghĩ là câu hỏi này nó cũng hơi gồng, nhưng mà nếu mà đồ uống đại diện cho tính cách của mình thì anh nghĩ là nước cam sẽ nói về tính cách gì của anh? Nó vừa có cái màu sắc đẹp, rồi nó có đủ vị chua ngọt và cả mùi thơm nữa. Đó. Và nó lại là một cái sự lựa chọn gần như là cả theo giới, đúng không? Nói chung những người về sức khỏe, về chọn về an toàn, nói về trái cam là nó dễ hiểu và dễ đón nhận vô cùng, nó rất popular. Ok. Có một cái định nghĩa mà nếu em nhớ không nhầm thì chính là trong cái cuộc trò chuyện rất là lâu, anh Hưng năm nay nếu mà đúng thì là 25 năm ca hát hay là 25 năm ca hát chính thức. Và mọi người hình dung có những bạn trẻ có thể đang xem chương trình này, bạn ở độ tuổi Gen Z đúng không? Bạn 22 tuổi, 24 tuổi. Nên là lúc các bạn chưa đẻ ra thì anh đã đi hát và đã nổi tiếng. Nên là trong 25 năm qua ấy, anh thấy cái gì khác biệt nhất trong cái hành trình làm nghề của anh nếu nhìn lại? Hưng thấy rằng là nó thay đổi theo từng giai đoạn rất là nhiều. Từ cái tính cách mình lựa chọn để xử lý bài hát nó khác nhiều nhất, nó rất là rõ ràng luôn. Ngày xưa mình cứ điên, mình cứ làm theo ý mình thấy cho đó là hay rồi. Mình feel rồi mình nhảy nốt rồi võng làm loạn xạ bài hát, nó drama cái bài hát lên. Bây giờ lột sạch sẽ hết tất cả những gì có trong bài hát để mình làm các kiểu, dù cho nó là kiểu gì cũng được, miễn là từ mình suy nghĩ của mình thôi. Đó. Xong rồi một thời gian sau mình coi lại, mình nghe lại, trời ơi sao mình có thể khùng dữ vậy trời. Đó. Mình có thể, mình chưa giải thích được là mình do cái ghét nhất là phải nói, nhưng mà vẫn phải nói, do cái tuổi mình nó thành người lớn hơn hay sao. Mà mình hồi đó cũng đâu có trẻ trung cho lắm, 17, 18 đâu, cũng 30 rồi mà cũng điên trễ. Cái điên nó hơi muộn và nó phát tiết ra nó muộn đó. Cho nên là mình suy nghĩ theo cách đó, mình xử lý bài hát theo cách đó, nào là feel rồi nhảy võng nốt rồi hát quảng cao, hoặc là ôi trời, làm đủ thứ kiểu mà đau khổ, hát mà nghẹn ngào, hát một cái lá rơi là thấy lá rơi, hát chữ khóc là nghe chữ khóc. Phải làm nó kịch tính dễ sợ luôn á, như một vở kịch. Đó thì mình nghe lại mình thấy ớn. Đó, mình mới hiểu tại sao lúc trước có nhiều người hay bình luận là hát nghe thấy ớn, gào thét, hoặc là nghe ngộp mệt. Đó thì bây giờ mình nghe mình cũng cảm thấy công nhận thì cũng nghe nói dãy dụa quá. Thì mình chọn lại cách khác. Sau đó mình có nói chuyện lại với những cái người mà đi sau mình, thân với mình, ví dụ như là Vũ hoặc là bài học trò đó. Mình phải tự thay đổi, chứ còn mình hát đơn giản, hát nhẹ nhàng thôi, những cái nốt thật đẹp và thật tình cảm được rồi, đừng có làm khó nó lên chi nó bị cũ rồi. Đó, cái cách đó chơi cũ rồi, mình đang tự làm cũ mình. Đó. Thì em đọc mấy cái bài báo, cũng rất tiếc là em không đến được cái buổi ngày 7 tháng 5 vừa rồi của anh. Nhưng mà cũng nhiều bài báo họ gọi anh là thanh xuân của họ. Và họ còn nói rằng là em có trích nguyên câu là tức là bớt chơi trội hơn và
bớt gào thét hơn. Hình như câu của chị Mỹ Linh, tức là không có hát quá mạnh như hồi xưa nữa. Như anh có vừa nói là nó là cái tuổi. Nhưng em cũng hỏi thật, nó có liên quan đến những 2 cái năm vừa rồi nó cũng rất là nhiều biến cố, không phải với anh, với tất cả mọi người. Chúng ta đang sống trong cái thời điểm mà có vẻ như mọi thứ đang trở lại bình thường. Nó cũng cho mình cái cơ hội là nếu mà mình muốn có cái gì nó nhẹ bẫng hơn thì mình cũng có thể làm được. Anh nó có liên quan đến cái năng lượng đấy của anh không? Cái câu hỏi này là câu hỏi đặc biệt, và cũng lần đầu tiên trả lời thẳng thắn và thật nhất luôn. Chưa có trả lời một báo nào hay một cuộc phỏng vấn nào. Cách hát nhẹ nhàng mới của Hưng hoàn toàn không ảnh hưởng một tí nào hết về những sóng gió, về những biến cố hay dông bão hay bất kỳ điều gì, mà là Hưng là người thích thời. Hưng rất thích thời. Với Hưng đã bỏ nhiều ngày nhiều đêm để ngồi trên mạng để nghe những cái bài hát mà lúc trước tưởng chừng như mình không nuốt nổi. Mình cảm thấy là hát như vậy mà có hát á. Hát như hít hơi, hát mà thì thào như mèo kêu thế này đó. Mình mới tự hỏi là tại sao họ thành công, đúng không? Được nhiều người đón nhận như vậy thì mình phải coi lại mình đó. Cái suy nghĩ của mình với lại những ngôi sao cũ, khi mình gặp bạn bè thì mình nói chuyện, mình cũng đưa ra những cái bình luận về âm nhạc, về thời cuộc đó. Thì dĩ nhiên là các ông bà đó trong nhóm chúng tôi sẽ bảo vệ cái hào quang của mình bằng cách nói thế này nói thế kia về âm nhạc bây giờ mau quên, dễ chết, hoặc là bọn trẻ bây giờ không có tài năng. Thường là sẽ nói như vậy. Tại vì mình đang đem cái tôi của mình đặt xuống để nói chuyện về một thời cuộc khác hoàn toàn, mà đôi khi nó không còn nhiều chỗ cho cái tôi đó đứng hay ngồi hoặc nằm theo ý mình nữa đó. Cho nên là mình cần phải coi lại mình. Và Hưng quan sát lại và cái người anh nói chuyện nhiều nhất là anh Quang Linh mới ghê. Anh Quang Linh thấy vậy chứ mà kinh khủng khiếp lắm ấy nha. Trend kinh hoàng và thức thời dễ sợ luôn. Anh mới cũng nói chuyện với Hưng và phân tích, hoặc là những cái đưa ra những cái lời khuyên rất là nhiều đó. Thì mình nhận ra được là những cái gì mình lựa chọn nó đang bị Đàm Vĩnh Hưng cũ quyết định nhiều quá. Mình hát nó cũng nặng nề, mình mua bài cũng vậy nữa, theo cái nội dung, cái melody đó và cái câu chữ đó không thấy hợp lấy rõ ràng là bài hit của mình hồi xưa là dạng kiểu này đây. Thế là anh ngon, tưởng nó hit nữa là chơi, bỏ tiền ra mua để một đống cả rổ đó. Lúc mà Hưng đã thay đổi, khi mà Hưng quyết định thay đổi suy nghĩ đó, thì Hưng làm việc với những người trẻ. Thì Hưng cũng tự đưa ra một cái nguyên tắc là mình không được tham gia quyết định quá nhiều, mà phải lắng nghe. Mình nói rõ luôn, bây giờ em đưa ra quyết định, anh đưa ra quyết định, mình thuyết phục nhau, bên nào thuyết phục ngon hơn thì bên đó sẽ quyết được quyền chiếm ưu thế quyết định hết. Đó là cách chơi sòng phẳng. Đó là cách mà Hưng đã suy nghĩ trong 2-3 năm trời để quyết định thay đổi cách hát. Một cái người hát ầm mà cái giọng lúc nào cũng khạc ra lửa, rồi làm drama bài hát hoặc là kịch tính, nó đau khổ, nó quằn quại, mà để chọn một cách hát bằng hơi, hát nhẹ chữ đi, và gần như là nó nửa chữ không nửa hơi không đó, thì nó phải khác rất nhiều. Một cái sự khó khăn khi vào phòng thu. Mình thứ nhất cũng không ngại nói thật là thứ nhất phải hạ tông xuống, không phải sợ cao, mà khi mà mình hát cao như vậy đó, buộc phải căng rồi phải dùng cổ, dùng ngực nhiều, hát hơi thì không được đó, phải hạ xuống tí xíu bằng hơi nó dễ hơn. Và phải hát 1 tiếng đồng hồ sau mới bắt đầu thu, thì lúc đó giọng nó nóng, nó đẹp rồi đó, thì nó bay bổng, nó lượn lách, đặt chỗ nào cũng dính hết, thì bắt đầu mới thu cái cách hát mới. Và Hưng nghĩ rằng là không chỉ riêng để thu âm xong là ngay tại chỗ đó không là nó đẹp như vậy, phải tập ở ngoài y như thu âm đó thì mới được. Hay là thêm một cái bước khó khăn nữa, thì tất cả mọi thứ Hưng đều theo thời cuộc hết. Hưng là như vậy, chứ không có ảnh hưởng bất kỳ một sóng gió nào. Cảm ơn anh. Thực ra khi mà em kể cảm nhắc đến sóng gió thì em cũng đã theo dõi cái hành trình của anh quá lâu rồi. Em nghĩ nếu mà gọi là sóng gió thì
trong đời anh có nhiều sóng gió lắm, rất nhiều. cứ nó sẽ luôn, và có vẻ anh cũng quen cái điều đấy. Có thể khán giả ở cái thời điểm hiện tại họ chỉ biết những câu chuyện cách đây vài năm, nhưng mà nếu là cái hành trình 20 mấy năm thì đúng không? Em nghĩ là từ lúc bắt đầu của anh lúc nào cũng một cái người cá tính, họ cũng hơi thu hút những cái chuyện nó cá tính một chút đến với mình. Nhưng quay về cái câu chuyện là nghĩ một chút về chuyện làm việc với người trẻ này, thay đổi cách hát này, nó có một cái khoảnh khắc nào mà anh cảm thấy là cái khoảnh khắc mà anh phân biệt ra Đàm Vĩnh Hưng cũ ấy với Đàm Vĩnh Hưng mới ấy, có cái điều gì nó tác động đến cái đấy không ạ? Dạ, có chứ. Nó dễ lắm. Vì là khi mình cứ xăm mình nói là nhất định là phải bài này, phải quay như vậy, hòa âm như vậy, phát như vậy đó, nhất định mình đặt cược chính mình luôn, nó sẽ hit, nó sẽ ngon lành cho mà coi đó. Thế nhưng không, thì mình phải tự nhận ra ngay lập tức liền, thì ra những cái suy nghĩ của mình đã bị cũ rồi, những quyết định của mình bị cũ rồi, mình phải mới thôi. Đó. Tại sao mình cứ đã làm hết sức để dùng nhiều tiền để mà quay một cái MV rất là chỉnh chu như vậy, màu sắc âm nhạc như vậy và như vậy, mà nó lại không thành công? Thì phải tự hỏi chứ. Đó là những khoảnh khắc đó anh luôn luôn sòng phẳng với mình và đối diện mình hàng đêm. Anh bị một cái người không biết gọi là sao ta, giống như là đạo trưởng của bộ môn ca hát mình luôn hay sao á, mà là bị đau lúc nào cũng là như trụ trì ấy mà. Cứ phải nghĩ hoài về công việc. Trụ trì nghe nó hơi ghê gớm, như bác sĩ, viện trưởng, mà tự cái giọng hát của mình, viện trưởng cho cái giọng hát của mình phải nghiên cứu, phải coi thử chăm lo coi nó như thế nào, hôm nay nó khỏe mạnh hay không, và cái sự nghiệp của mình nó màu hồng hay màu tím hay màu gì, lúc nào cũng nghĩ hoài tới công việc thôi. Có thể những việc khác anh sẽ quên, chứ còn mình lịch hát, giờ hát hay bài hát hay lời hát thì khó tìm cái quên của Đàm Vĩnh Hưng. Nó bị nặng đô tới mức đó, bị mê nghề á. Không, em thấy cái điều anh nói là một dạng chân lý ấy. Bởi vì đúng là cũng càng có tuổi nhận ra một cái điều. Cô lần thứ 3 cô nói rồi đấy, không nói với càng có tuổi. Công trí cũng phải nữa, cứ tự nói mình. Không, em nhận ra thôi, theo kiểu là có rất là nhiều bí quyết trong cuộc sống này, đúng không? Nhưng mà em cảm giác như là cái sự ở trong công ty hay là trong Vietcetera của bọn em cũng thế, tức là em nhận ra là có rất là nhiều cách để đạt được cái thành công nào đấy. Thế nhưng mà cái care ấy, cái mà mình rất là chăm chút và nghĩ nhiều đến cái sản phẩm của mình ấy, cái đấy là cái tiên quyết nhất. Tại vì có thể cái chuyện thành công ngày hôm nay, ngày hôm qua, nhưng mà cái mà ở lại cuối cùng là cái sự mình đã dành bao nhiêu tâm huyết cho nó, chứ chưa chắc đã là những cái đánh giá của người ngoài. Đấy, thì anh vừa nhắc đến cái việc là chính vì anh nghĩ rất là nhiều về nó, nên là khi một cái khoảnh khắc gì đấy nó xảy ra thì anh nhận ra ngay. Anh vừa nhắc đến nước cam nó popular. Có hai cái từ là từ popular với từ famous. Và trong một cái thời điểm thì nó hơi giống nhau, tức là nó được mọi người biết đến. Chính xác. Em mới là người nhiều chữ đó, chứ không phải là người. Em nghĩ ra cái này bởi vì em không có nhớ chính xác, nhưng có thể là em với anh trong một cái cuộc bàn luận rất là nhiều năm trước đấy mình đã hơi nhắc đến cái này. Tức là để mà popular, để mà phổ biến, để là mọi người biết đến ấy, nó sẽ diễn ra trong một cái khoảnh khắc nào đấy. Nhưng mà để mà nổi tiếng và famous ấy, có thể là không cần là ai cũng biết đấy, nhưng mà nó như một cái thành trì, nó ở đấy và nó không thay đổi. Anh có những lúc thời điểm anh rất là popular, đúng không? Nhưng bây giờ thì anh đã sang cái term là famous. Tại vì một kiểu thành trì rồi, bây giờ giống như điểm lại cái nền âm nhạc đi qua, anh đã chỉnh hình ở đấy 25 năm rồi. Nên là nhưng mà ở trong con người anh có cái sự dịch chuyển, hay là anh có một cái mục đích cụ thể là anh phải phổ biến popular, hay là anh phải famous, nổi tiếng hay không? Nó có khoảng chừng 70%. Thứ nhất là cái hào quang nó là một cái ánh sáng kỳ lạ lắm. Nó hút mình, nếu như mình đã trót mang một cái nghiệp cầm ca, nghiệp nghệ sĩ vào cuộc đời mình thì nó sẽ hút mình. Anh nghĩ là cái lá số tử vi hoặc là cái số mạng của mình nó được định sẵn rồi. Mình không biết trước được. Chỉ có người
bề trên biết là ngày giờ nào nó sẽ ra sao và nó kéo dài thế nào. Chỉ có bề trên biết. Còn mình chỉ cứ nương theo những cái gì nó đang có thì mình thấy và mình ý thức, mình sẽ biết cách bảo vệ hoặc làm nó lâu hơn một chút xíu. Nói chung anh nghĩ rất là nhiều cho cái vấn đề mà một khi đã ngồi lên cái ghế đó thì phải làm mọi thứ đó, mình phải giăng rất nhiều hàng rào, bom mìn các kiểu để cho bất kỳ một đứa nào lại gần cũng sẽ bị nổ tan xác hoặc là nó không vào được cái thành trì của mình. Khi cái tên mình còn nóng còn to, chắc chắn nồi cơm sẽ to theo đó. Và ở trong cuộc đời này và ở thế hệ nào, ở giai đoạn nào, ở thời cuộc nào, cái nồi cơm của gia đình vẫn là điều vô cùng quan trọng. Ngay cả khi anh rất giàu đó, thì anh cũng phải tự tay nấu một nồi cơm ăn hàng ngày đó. Và bữa cơm này hôm nay có cái gì đó, có được như ngày hôm qua hay không, hay là hơn đó. Tất cả những cái thứ đó nó cộng lại, nó bắt anh phải làm tất cả mọi thứ, phải chuẩn bị tất cả những cái bãi đáp về nghề nghiệp, về thu nhập, rất nhiều thứ khác nhau, để sau này về thu nhập thì mình sẽ không bị rơi vào tình cảnh là bệnh nằm một chỗ rồi báo chí đăng tin là nghệ sĩ đàn em vay lại hát để kiếm tiền chữa bệnh. Trời ơi, nó kinh khủng khiếp và nó đáng sợ. Cho nên anh đã loại trừ cái giải pháp đó bằng cách phải bày ra nhiều cuộc chơi ngay lúc mình đang còn hot, những cái bài đáp nào an toàn, hoặc là tạo dựng những cái mối quan hệ, những cái giám đốc, ông chủ bà chủ của bãi đáp đó sẵn để chờ sẵn cho mình. Bên cạnh đó còn nghề nghiệp vẫn là quan trọng nhất. Dĩ nhiên chắc chắn là thầy giáo già, con hát trẻ là điều đương nhiên, không thể tránh khỏi được. Luôn luôn những nhân tố mới sẽ xuất hiện, và sự lựa chọn của công chúng là luôn luôn cần phải thay đổi. Hát hay như trời, hát mấy thì nhiều năm cũng sẽ cũ và chán thôi đó. Thì mình phải làm gì đó, để thích nghi được với thời cuộc, thích nghi được với tất cả mọi thứ, để giữ được cái lửa đó và để cho cái tên mình còn nóng hoài. Chúng thôi là mình chết đó. Một khi mình đứng lại là cả một cái, các bạn thấy em thấy lộ trình ngoài đường xe đi không? Em chỉ cần dừng lại, em rớt nhầm cái gì thôi, bao nhiêu xe đi ngang qua rồi đó. Sửa thắng sửa gì thôi, đứng lại đó nửa tiếng đồng hồ là biết bao nhiêu chiếc đã vượt qua mình rồi. Anh là người hơi khó khăn và hơi gắt với mình, cho nên không cho phép mình rơi vào những thứ đó. Ngay còn lúc đang còn được nhiều bài quyết định, nhiều hot, nhiều sự săn đuổi, nhiều, nói chung là nhiều cái lợi thế đó, thì mình phải tạo dựng tất cả những thứ đó liền, thành trì liền. Nhưng mà cái sự khó khăn với mình và gắt với mình đấy, anh có khuyên là người khác cũng nên có cái đấy không? Anh khuyên thì không dám khuyên. Người thông minh, người khôn ngoan sẽ tự chọn lấy một câu nói hay một cái ý kiến tốt nào đó mình vừa thoáng nghe để mình tự làm hành trang cho mình. Chứ còn mình nói mình khuyên thì chắc chắn sẽ có những người ông tưởng ông hay lắm, sao mà ông dạy đời này kia các kiểu đó. Cái người khôn ngoan, họ tinh tế, họ nhận ra được cái này hợp với mình, họ sẽ tự chọn. Anh cũng đã từng như thế đó. Anh nghe tất cả những cái buổi của em nói chuyện, có những câu nói của những em nói rất hay, hoặc là những cách đặt vấn đề của em, thì anh sẽ tự học, tự hỏi đó. Chứ còn mà để khuyên thì chưa chắc đã có người nào muốn nghe. Cho nên anh không dùng từ khuyên. Thí dụ về học trò của anh, con cái, gia đình, người thân thật thân của anh sẵn sàng khuyên. Tại anh đã đi qua và anh biết chỗ đó là cái hố, sẽ ngã xuống và sẽ chết đó. Mà nói là 3 lần không nghe thì cho ngã luôn. Anh là như vậy. Dù là mẹ ruột hay là anh chị em ruột, anh nói 3 lần thôi. Đó là cái cách của anh là như vậy. Em cũng hiểu ý của anh về cái câu chuyện lời khuyên. Hôm qua cũng một bạn nói một câu rất hay. Đấy là lời khuyên của người này biết đâu lại làm cái voucher hết hạn dành cho người kia. Tức là đôi khi nó hay đó, câu đó hay đấy. Nhưng mà riêng với khán giả của show này ấy, em chỉ luôn nghĩ, em cũng đã phỏng vấn người nổi tiếng rất là nhiều lần rồi, và em luôn nghĩ rằng là một cái giá trị lớn nhất trong những cuộc phỏng vấn này, đấy là khiến cho người ta rút ra một cái gì đấy. Ai cũng có một câu chuyện để kể, nhưng mà câu chuyện của mình thì riêng và dành cho mình rồi. Thế nhưng mà làm thế nào nó có một cái điểm gì đó mà người nghe người ta rút ra được. Đó là lý do vì sao chương trình của em rất là hot, rất là hit và nhiều người yêu thích, kể cả anh. Thì em nói được câu đó có nghĩa là nó đã nằm ở trong tất cả những cái sự sắp xếp của công việc của em, để làm cho người ta xem và rút ra được bài học
nó hay lắm. Mình có thể nói nghe nó như giáo dục vậy đó, nhưng mà thực sự nó xảy ra và nó tới vào tim mình á, và nó bắt mình phải chọn á, mà mình hết hồn luôn, mình không biết. Cái đó là cái hay. Cảm ơn anh. Yeah. Cảm ơn anh. Nhưng mà đấy, thành ra lại quay về câu chuyện lời khuyên mình đặt trong ngoặc kép đi. Em thấy em cũng là người tin rằng là mình phải hơi khó khăn với bản thân mình. Em cũng tin vào việc là có thể chưa ai nhìn thấy cái lỗi lầm của mình, nhưng mà đêm về mình sẽ là người bắt tay lên trán và kiểu dằn vặt với những cái gì mà mình có thể làm tốt hơn. Em lại so sánh một chút, có nhiều cái ý kiến cho rằng các bạn trẻ ngày nay là thế hệ vượt sướng, tức là sướng quá. Đâm ra là phải tự tạo ra sự buồn khổ cho mình, phải hơi hoặc là nó là sự khác biệt thế hệ. Mình cứ hay bị là nghĩ là đám trẻ bây giờ trông buồn khổ hơn bình thường, nhưng có thể các bạn cũng có nhiều cái suy nghĩ trong đầu. Nên nó quay về câu chuyện là anh cũng nhìn chính hành trình anh đi qua đi, rõ ràng là các sự thành công nó đến vì cái việc là anh đã hơi gắt hơn với bản thân mình, đúng không ạ? Chắc chắn luôn em, chắc chắn luôn. Cái này thì mình mạnh dạn để chia sẻ những gì thật nhất đã đi ngang cuộc đời của Đàm Vĩnh Hưng trong chừng đó năm, để nó dẫn tới cái gì. Có khi chưa chắc mình sẽ chọn đúng, có khi nó dẫn tới những cái thất bại nặng lắm chứ, nhưng mà cái Đàm Vĩnh Hưng không có công khai những cái thất bại đó thôi. Anh giấu đi tất cả những thứ đó. Đúng là như vậy. Sáng nay mới đọc một cái bức hình mà Dương Chị Vũ gửi. Nhìn lúc cũng muốn làm một cô gái buồn, nhưng mà nhìn thứ gì cũng mắc cười hết. Và hình con sát thi mạng nữa chứ. Nên là phải mắc cười theo. Thật ra như vậy là nói về cái nghề nghiệp của Hưng, đúng là ca sĩ trẻ hiện nay phải nói là dùng cái từ là các em có muốn cũng không có được những ngày tháng gian khổ, đối diện với cái nghèo, đối diện với những cái mà lừa đảo, lường gạt, âm thanh dở, sống vất vả, rồi ăn bờ ngủ bụi, đi xe đoàn, hoặc là ngủ những khách sạn tồi tàn, ở nhà dân. Không bao giờ tụi em có được nữa. Cái giai đoạn đó nó qua rồi. Vì thời cuộc nó cũng qua, cuộc sống thay đổi nó qua chứ. Nếu mà nó y như cũ thì ở chỗ cả Việt Nam mình không bao giờ tiến bộ cả, đúng không? Thì tụi em không có được ngày tháng đó, và không, điều đó nó không bao giờ mang lại những kỷ niệm đẹp, những thời đi hát của mình có cái gì để mình thấy là hôm qua mới hát được 500.000 phải chữa bệnh cho má hết 600, phải mượn thêm chỗ này 100 đó. Không có. Bây giờ nó dễ lắm. Thật sự âm thanh ánh sáng ngày xưa em ơi cực khổ lắm các em ạ. Dã man kinh hoàng. Anh cũng mong có một cái show nói về tất cả những biến cố, những sự thật phía sau sân khấu. Anh đang làm sẽ nói sau. Thì đây là những cái mà đúng là lớp trẻ bây giờ cũng chưa nhìn thấy được những cái anh không đánh giá hết 100%. Cũng có rất nhiều những thân phận ở ngoài kia đang đánh đổi tuổi trẻ của mình, sức lực của mình để có thể chiếm lấy sự yêu mến của người này người kia, hoặc là đồng tiền để có thể thay đổi số phận gia đình mình. Nhưng nó không có nghiệt ngã và không có kinh khủng khiếp và nhiều drama như ngày xưa. Không có. Tại vì những cái điều kiện bây giờ, cuộc sống bây giờ nó văn minh và nó khiến người ta có những cái lựa chọn thông minh hơn. Dạ. Có một cái tình tiết về cuộc đời anh mà em sẽ đưa cái thông tin. Cái thông tin này thì với những cái nhà báo mà lứa của Thùy Minh thì rất là quen thuộc, nhưng mà với các bạn trẻ, ví dụ như năm 1998 là anh Hưng đã thi đến 8 lần mới được giải tư tiếng hát truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Cái thông tin vừa rồi ấy, em cảm giác như là nó nằm ngoài ra cái việc là thời thế nó thay đổi. Tại vì thời thế thì khó khăn, nhưng cái việc mà thử 8 lần để thì nó là một thứ khác, nó là một thứ mang tính chất là nó vượt qua khỏi thời thế. Em chỉ đang tò mò là nếu anh xuất phát điểm ở thời điểm này, anh có thử mọi thứ đến tận 8 lần để đạt một cái giải, hay là để chứng minh một cái điều gì đấy mà anh tin không? Câu hỏi hay, cũng ít khi nào nhìn thấy được ở bất kỳ một cuộc phỏng vấn nào. Đúng Thùy Minh. Anh nghĩ nó là thuộc về tính cách rồi. Dạ, tính cách. Dù ở thời điểm nào, nếu như anh chưa đạt được tâm nguyện,
nhất định anh cũng sẽ làm. Anh bò cho tới nơi, dù có chày da chóc vẫy, bị thương rách giày hay là tan nát gì rồi cũng phải đòi tới nơi anh mới chịu được. Tính cách của anh là như vậy. Và anh nghĩ nếu mà anh đi theo Hoa hậu, câu chuyện này nó sẽ thành câu chuyện hút bằng giám khảo. Em có công nhận không? Cái cuộc thi Hoa hậu á hay cần câu chuyện của thí sinh lắm. Cho nên là cái câu chuyện mà Đàm Vĩnh Hưng quá lì, quá kiên nhẫn mà quá mê sống chết với cái con đường này để mà 8 lần mà lần nào cũng nhục lắm mọi người ạ. Có những lần mà đeo cả đi thi không cho ai biết nhá, làm tóc vậy đó chứ tới ngày giờ là chuẩn bị đi công việc tí xíu nha, áo được bỏ trong bao hết trơn, bao sắp đi ra tới gần đài truyền hình đó mới khoác áo vô đi thi, cà ra vát cũng vậy nữa, rồi mới đóng vô lên thi, rớt ngay lập tức luôn, xong rồi về, xong tự an ủi, tự bào chữa, tự các kiểu mình phải nói mình hết trơn á. Rồi có những năm mà mẹ biết là nó tới mức độ này, năm nay thi nhạc đỏ thành công đậu hả, mình sẽ tập trung tập nhạc đỏ. Năm sau con kia đoạt giải bằng giọng quê hương, tóc quê hương. Trời ơi, nó tới mức đó luôn á. Một cái đòi hỏi nó quá cao với một đứa như mình ở thời điểm đó, coi trời bằng vung hoặc là không biết mình là ai. Muốn xông thẳng tới ngay cái vị trí hạng nhất cơ mới chịu. Đó là cái tính cách, nó buộc mình phải đi tới đó. Mình muốn như vậy mà, đúng không? Cái núi đó đó, mình lên muốn lấy cái hoa trên đó, leo lên đi thì mình sẽ leo lên. Đó tính cách thôi. Nhưng mà kiểu tính cách này là một là thực ra nó là có một cái sự lấp lánh mà em rất là hay ngưỡng mộ ở khách mời của mình. Trong tiếng Anh nó có từ outcast hoặc là kiểu black sheep, cừu đen ấy. Cừu thì đương nhiên là trắng, nhưng mà con cừu đen thì đầu tiên nó sẽ bị cả đoàn cừu nhìn và thấy là nó không phải là một con cừu. Thế nhưng mà sau đấy nếu mà nổi bật giữa hàng nghìn những con cừu thì ai cũng nhìn thấy con cừu đen trước tiên. Rất là phù hợp luôn nha. Anh nghe được một câu chuyện này trên cái story thôi. Đó. Tới một ngày nọ tuyết phủ trắng hết. Đúng không? Cánh đồng, ông chủ không nhìn ra đàn cừu đó hết, nhưng có một con cừu đen nó cứ ngồi ngoài đám đông, ông nhận ra ông này là cứu được cả một cái bầy cừu trắng kia. Cho nên là đừng có vội vã chê bai cừu đen. Và em thấy nó là một kiểu là có rất là nhiều, mà đặc biệt khi mình còn em nghĩ là khi đã thành công ấy thì nói gì cũng, người thành công nói câu gì cũng thành chân lý. Nhưng mà lúc mà với những người trẻ ấy, mà hơi khác người khác một chút ấy, em nghĩ là đấy là sự cô đơn. Tức là rất là nhiều các bạn trẻ, nếu các bạn hơi khác những người bình thường, và em phỏng vấn những khách mời trong show này, em cảm giác như có những người xuất phát điểm họ luôn phải đấu tranh nhiều hơn những người khác. Thậm chí cái sự mà gắt với bản thân mình nó cũng là một cách để người ta cố gắng hơn. Bởi vì là mình sẽ, em vẫn nhớ hồi đấy câu chuyện của anh là thực ra giọng hát của anh lúc đấy được cho là không giống với những người khác, không hát giống những người khác, cho nên anh mới phải chật vật nhiều như thế, bởi vì cái chữ khác đấy. Anh có nghĩ là bây giờ thì cái sự khác nó được dễ chấp nhận hơn, hay là Đàm Vĩnh Hưng mà đi thi bây giờ đã có sẵn một câu chuyện rồi thì cũng không cần phải, có thể là cũng sẽ không phải cố đến vậy hay không? Có hai câu chuyện muốn nói ở đây. Thứ nhất là nói về các em khác, những em đang phải đón nhận sự cô đơn bởi sự khác biệt của mình, hoặc là có khi không tiếp cận được với những người xung quanh, hoặc là họ ghẻ lạnh mình. Thì những em nào đó đang có những cá tính đặc biệt đó, thì hãy nhìn lại thật nhanh về những người như tụi anh, về những người đã từng xuất hiện trong show này. Họ đều thành công hết. Đừng bao giờ sợ cô đơn, cứ tiếp tục là mình nha. Cái cô đơn nó chỉ là một cái khoảnh khắc, hoặc là chưa ai hiểu mình thôi, tới một lúc nào đó nó sẽ vô cùng giá trị. Ok. Cái thứ hai, anh vẫn hay nói hoài, anh thật là may mắn khi nổi tiếng ở thời điểm đó, chứ còn bây giờ là sẽ khổ lắm á. Anh nghĩ nó khó lắm, rất chật vật mà dễ bị lãng quên nhanh. Và cái cách của mình như vậy đó, thực sự khó nói. Tại vì mình đang là một cái người của giai đoạn cũ, cách hát, tất cả giọng hát, mọi thứ đều nằm ở giai đoạn cũ mà dệt nên một sự thành công có sẵn. Bây giờ mình đem mình áp đặt lên trên một cái mới này, để mình phải biến thành một người mới của cuộc sống hiện tại để mình mới đối chiếu được. Chứ còn đem cái cũ vào đây chưa chắc đã phù hợp. Đó. Như anh nói, nó là tính cách, thì anh sẽ
sẽ làm tất cả mọi thứ. Nếu như anh đã đi vào chọn một con đường đó đi, anh sẽ dọn thật đẹp và trồng hoa thật nhiều trên con đường mình đi qua đó, vì nó là của mình. Vì ngay cái nghề nghiệp của anh cũng vậy nữa, anh sẽ làm tất cả mọi cách có thể để không bao giờ hối hận. Anh thu âm một bài hát, không bao giờ anh cho phép mình ẩu tả, mặc dù anh rất mệt, có khi anh ngủ gục ngay lúc thu luôn. Đó là chuyện có thật nha, chuyện này chưa bao giờ kể cho ai nghe. Hát thu mà ngủ gục luôn đó, tới mức đó cơ. Nhưng mà anh vẫn phải nghe đi nghe lại, hát đi hát tới lui, hát lại từng câu từng chữ một. Vì rằng là anh không có cơ hội hay là cái quyền nào để sau này anh đứng lên nói rằng là ở lúc đó tôi mệt quá, tôi bệnh quá, tôi hát nó hơi dở. Nó sẽ để lại muôn đời luôn nha. Một cái bản thu âm nó đại, em nhìn đến một bản thu âm mấy chục năm, cả trăm năm nay vẫn còn mà đó. Nó huyền thoại, nó hay hay không đó, người ta biết liền. Còn nó gớm là người ta sẽ nói gớm lập tức. Người ta đâu có cần lắng nghe mình đứng lên lập diễn đàn để mà nói là mà tôi mệt quá, tôi bệnh, tôi hát nhiều quá, tôi hát. Không được phép. Cho nên là mình phải luôn luôn kỹ và gắt cho bản thân mình. Nó sẽ cho ra những kết quả xứng đáng lắm các em ạ. Xứng đáng lắm luôn á. Vì chính các em là người hưởng cái đó chứ không ai hết trơn á. Và sẽ có một ngày người ta sẽ nói về những cái khác đó và những cái cô đơn đó, hoặc là những cái điều mà em phải gắt cái bản thân. Như ngày hôm nay chị Minh đang phỏng vấn anh đây. Anh có quá nhiều các cái kỷ lục, tức là cái đĩa, em sẽ còn thậm chí em không ngồi đếm được các cái đĩa nhạc của anh, bởi vì nó được list ra đến kiểu mấy trang ấy. Rồi live show của anh cũng 10 mấy cái, và kỷ lục của anh hát trong một đêm 54 bài hát chẳng hạn thế. Thì mọi người đều nhìn thấy anh cái nội lực, cái gọi là cái năng lượng mà anh có ấy. Nên em tò mò lúc mà anh mệt, như anh nói, những cái lúc ngủ gục thì anh làm gì? Và anh làm thế nào để anh lại đứng lên và nhiều năng lượng như là anh? Cái mệt nó chỉ là mệt về thể xác lúc đó đối với anh rồi, và anh thì bất chấp thể xác. Cái bên trong con người mình, cái sự mà mê đắm mê đuối về nghề á, mình mọi mê mà nói là mọi người có thể không hình dung hết được. Cái chữ mê nó dễ hiểu á, dễ viết lắm, dễ nói lắm, nhưng mà phải hình dung thấy được là cái sự mà xả thân và sống chết với cái công việc của mình, cái nghề của mình đó, để bảo vệ nó, bảo toàn nó, thì mọi người phải hiểu được. Ai làm bác sĩ hay làm những nghề chuyên môn nào mà yêu nghề, mà đắm mình, mà bất chấp mọi thứ, thì mới sẽ hiểu được gì mà người ta nói mê nghề. Chính vì anh quá mê cái hào quang, cái vị trí của mình, và anh sợ ai đó tước đi, hoặc là mình sẽ bị thất sủng, hoặc là sẽ bị, anh thấy bi kịch không? Bi kịch chứ, đúng không? Mình sẽ không còn ngồi ở vị trí đó, cái ghế đó là người khác ngồi rồi đó. Hoặc là cái tên nào còn làm cái đó nữa, phải làm một vị trí khác. Anh sợ cái đó, quá sợ, anh sợ kinh khủng khiếp luôn. Anh phải làm mọi kiểu, không được phép mệt. Năng lượng người ta đã nhìn mình với cái hình ảnh đó thì mình phải làm sao đó, mà nó có thật. Nó có thật ở trong con người anh thật luôn, chứ không phải anh vay mượn, cố tình tạo cho khỏe khoắn hay là năng lượng nhiều thật nhiều. Nó có thật. Nó có thật là từ đam mê. Từ mà anh chỉ cần lên sân khấu rồi, đừng có khó kêu anh xuống lắm. Thì anh bảo không cần tiền, đừng nói tiền bạc. Khi làm việc cộng sinh thì dĩ nhiên mà hai bên đều có lợi thì chuyện lương là phải có rồi. Nhưng mà anh đến với nghề hát không có tư duy về đồng tiền đầu tiên. Anh chỉ muốn được lên sân khấu thôi, và muốn lắng nghe tiếng vỗ tay. Thế thôi. Anh bị bệnh nặng lắm về cái đó. Nhưng anh, cái trước lúc mà anh được gọi là ông Hoàng nhạc Việt, anh có một cái ngai vàng và ngồi vào, thì rõ ràng anh ở vị trí thấp hơn đúng không? Thì lúc đấy anh mê cái hào quang kiểu gì, đúng không? Và em chắc chắn em sẽ hỏi cái đoạn tiếp theo. Không có cái gì là vĩnh cửu cả. Và em nghĩ là anh sẽ tự cho mình một cái viễn cảnh trong đấu rồi. Chắc chắn luôn. Thì em không nói về giai đoạn Hoàng Kim và cái tâm thế của anh nữa. Em nghĩ là ngai vàng nó có nhiều ý nghĩa. Nó có thể là một cái thực thể sờ được, nhưng nó cũng có thể là thứ trong đầu người ta. Nhưng mà trước khi mà anh có ngai vàng thì cái điều gì khiến cho anh tiến lên? Và lúc mệt thì anh chưa có trong tay, thì lúc đấy anh chưa thể có cái sự cái sức mạnh đến từ cái hào quang được.
Thật sự là cái có lẽ là không lẽ bây giờ tôi nói hết ra hết trơn luôn trời ơi, còn gì nữa. Có lẽ Hưng là một đứa trẻ trong số không nhiều những đứa trẻ có những bi kịch lớn ở trong cái tuổi thanh xuân của mình, về gia đình, về bản thân, rất nhiều thứ. Mình nói ra giống như người ta tự mình đang tưởng tượng, hình dung, mình vẽ ra, mình hư cấu câu chuyện gì. Nhưng tất cả những thứ đó nó phải có thật, nó mới hình thành được tính cách của một cái đứa nhiều suy nghĩ và nhiều suy diễn. Chứ còn bình thường khó lắm, nó phải cực kỳ biến cố, cực kỳ đau khổ, hoặc là nó bẽ bàng, nó như là tạt nước vào mặt, hoặc là những cái thứ mà nó nghiệt ngã trong cuộc đời này, nó thì mới khiến người ta phải thấm đòn và tự nghĩ ra những cái cách để né những cái trận đòn đó. Cho nên là nó làm cho anh là cái người luôn mạnh mẽ, nó không bao giờ biết mệt, và tạo nên tính cách là mình không bao giờ cho người ta thấy mình bị gục, yếu đuối hoặc là mệt mỏi. Không bao giờ, phải luôn nhận được lời khen, phải luôn nhận được lời khen. Đó, làm cái gì làm mặc kệ không cần biết. Đó, chứ để mà người ta chê bai là chủ nhục, xấu hổ và đau khổ. Con nó có biết cái loại bệnh nào không trời. Nhưng mà đó là con người thật của anh là như vậy đó. Sẽ đau khổ và sẽ ăn ngủ không yên với một lời chê hoặc một cái gì đó mà nó không đúng với con người của mình, trong khi mình không phải như vậy đó. Mình cố gắng mình làm tất cả mọi thứ để đạt được cái gì mà cao nhất cho cái sự mà wow đó. Kể cả trước khi đi hát làm tóc vậy nữa, phải cắt thiệt đẹp, cắt thật hú hồn, làm sao xong một cái là phải wow. Thì đó là cái thỏa mãn của anh đó, có được gọi là lên đỉnh của anh đó. Lên đỉnh là duy nhất cái đơn giản vô cùng chỉ vậy thôi. Và ở cái thời điểm trẻ tuổi đó, mình thật sự là không có những cái quyền hạn hoặc là quyền quyết định, hoặc là có nhiều lựa chọn, thì mình chỉ dựa vào một cái gì đó ở trong đầu mình, ngày mai sẽ khác tất cả mọi thứ, là mình sẽ không còn là như vậy, mình sẽ là người này, mình sẽ là người kia, mình sẽ có rất là nhiều những cái sự mà ngưỡng mộ, không phải cứ gói nhỏ chỗ này đâu, nó rộng, nó sẽ rất lớn luôn. Anh tự hình dung, tự vẽ ra tất cả mọi thứ đó, mà muốn được tới những thứ đó mình phải đi qua cái gì. Anh đọc hết tất cả những cái câu trả lời phỏng vấn hoặc là những bài viết của các ngôi sao, những cái anh thích tất cả mọi cái gian khổ mà họ đi qua, và anh muốn mình phải là như vậy. Anh rất thèm muốn được quăng mình vô những cái sọt rác, những cái mà máy nghiền như vậy. Anh thích vậy đó. Nó mới ra như vậy mà. Em hiểu, và em cảm giác mặc dù anh không nói nhiều chi tiết ở trong đấy, nhưng mà em có thể cảm nhận được. Thế thì cái giai đoạn sau bây giờ mình đang tiến một cái mà anh liên tục nhắc đến cái từ cái mới đấy, đúng không? Em sẽ tạm dịch là như thế này. Cái chuyện đấy nó cũng xảy ra với em. Khi mình làm ở trên TV ấy, mình ít khi biết là mình có cảm giác là một người yêu quý mình, nhưng mình không bao giờ nhìn được là số người yêu quý mình cụ thể là bao nhiêu. Nhưng cái thời đại số này thì nó đưa tất cả cho mình. Mình nhìn thấy mọi thứ. Em đã từng đi xem rất là nhiều cái buổi biểu diễn của anh. Em nghĩ là ví dụ ở một cái sân khấu xong rồi có vài trăm người là mình đã cảm thấy rất là nhiều. Tức là cái thế nhưng mà bây giờ mình nhìn thấy ở trên số của mình mà có vài trăm chẳng hạn, thì mình sẽ thấy là đấy số rất là đáng buồn. Tức là các cái, em có cảm giác tiền tệ của sự nổi tiếng, cái currency, cái mà nó bị thay đổi. Hồi xưa nghệ sĩ đắt show và bán đĩa, cháy đĩa là thước đo của thành công. Nhưng bây giờ thì thước đo thành công thay đổi hoàn toàn. Nào là trending YouTube, nào là phải tương tác ở trên mạng xã hội, thậm chí người ta còn chẳng biết đấy. Đĩa thì thậm chí không bán nữa, album cũng không làm nữa, show diễn cũng không ai đếm là cháy vé hay không. Khi mà các cái tiền tệ của sự nổi tiếng hay hào quang nó thay đổi hoàn toàn như vậy, một người có thể rất là giàu có như anh, theo nghĩa bóng về việc là hào quang rất là nhiều và cái vị trí. Hoặc là em nghĩ một thứ đơn giản nhất là bảng xếp hạng. Hồi xưa bảng xếp hạng anh đứng đầu làn sóng xanh là anh, đương nhiên là tất cả mọi người đều coi đấy là vị trí cao nhất.
anh đạt giải cống hiến thì cũng là cao nhất đấy, hay là anh đạt 5 giải làn sóng xanh một lúc thì là cao nhất rồi. Và em có cảm giác như là tất cả mọi người đều công nhận một cái tiền tệ đấy. Nhưng bây giờ thì nó như kiểu thời Bitcoin thôi. Mỗi người nắm một coin thì coin đấy lên giá thì là tôi giàu, nhưng mà một người khác có một coin khác mà không lên giá thì là cũng không là giàu. Tức là người ta không còn sử dụng chung một cái tiền tệ nữa, giống như con người ta không nói cùng ngôn ngữ nữa. Thì cái đấy cho anh cảm giác như thế nào? Và anh có bị là cảm giác là cái kiểu mình không còn giàu có nữa? Anh có nói với em lúc này là anh đang từng ngồi rất nhiều đêm, 2-3 năm trời như vậy, để anh có thể quan sát, anh nghiên cứu và anh tự đặt câu hỏi và anh tự trả lời rất nhiều những câu hỏi cho mình, rất nhiều. Tại sao? Thậm chí xét luôn cả nhan sắc của tụi nó, đó, duyệt hết tất cả mọi thứ, những cái gì mình làm nên như vậy đó. Rồi so với cái bảng xếp hạng hiện nay đó, là nguyên cả màu sắc nói chung là cái gì, hay là cái sự khác biệt lộn xộn trong đó, hay là cả một cái lẩu trong đó, hay là một cái màu sắc chung của âm nhạc của xã hội đó. Cũng may là mình cũng đã rất tỉnh táo, mình nói lời dừng lại với khá nhiều giải thưởng. Đó là một trong những quyết định anh tự cho mình là sáng suốt. Anh công tâm, anh sòng phẳng với mình lắm. Và anh có một người em cũng nói với anh rằng là thực tế bản thân mình ở từng thời điểm đó là đỉnh cao của một ngôi sao. Nói với anh như vậy thì anh đã làm điều này trước khi câu nói đó diễn ra. Anh đã tự biết trước hết, anh hơi lo xa, và anh biết cuộc chơi đó sẽ tỏa sáng ngày đó, về nên dừng lại ở nơi cao nhất của sự yêu thương, của sự ngưỡng mộ được rồi. Đừng cố ăn dày, đừng có ăn tham đó, mình sẽ tự chuốc lấy thất bại thôi. Đấy, thì cho nên là có thể là những người trẻ sau này họ chưa bao giờ đọc được, hoặc chưa bao giờ nghe được những lời tuyên bố không nhận giải thưởng của một số người ở cùng thời như tụi anh đó. Sẵn đây nhắc lại luôn là chúng tôi có nói rồi, cho nên là không tham gia, không chơi nữa nhưng vẫn còn ở hiện hữu đây nha, yên tâm. Thì chính vì vậy anh phải làm rất nhiều cách khác nhau. Ngay cả khi mà chưa có cái thời đại này, chưa có cái công nghệ số, chưa có mọi thứ nó được bày một cách rõ ràng như vậy để mình biết rằng là thằng nào giàu, thằng nào nghèo, anh giàu anh nghèo, về không nói về tiền bạc tài chính, nói về những cái hào quang mình còn bao nhiêu đó. Thì anh cũng đã tự soạn cho mình một cái đường đi. Khi ở 2006 đang ở đỉnh cao của vị trí của ngôi sao nhạc trẻ đó, một đêm lãnh 5 giải là chuyện bình thường đó, hoặc là luôn luôn ở lúc nào cũng top one đó. Mà anh đã tự thấy được một cái bãi đáp về dòng nhạc xưa. Anh nói ví dụ cho mình hiểu không đó. Và anh đã tự dấn thân. Lúc đó nhạc xưa là ngoi ngóp, không có cửa sống, không có chỗ đứng, lâu lâu ở trong tất cả những cái nơi quán nhậu, quán bar người ta đi hát vậy thôi, chứ không có đất sống, không có một chỗ nào dung túng hết đó. Và anh nghĩ rằng là không được. Anh nghĩ trước tiên là mình nhìn về các ngôi sao mình yêu thích trước đó. Mình thấy chị Nhã Phương, sao chị không nhảy như ngày xưa nữa ta? Hoặc là anh Lê Tuấn, hay là chị Bảo Yến, hay những người mà không có làm rầm như xưa mà họ đứng yên ở chỗ hát đầm vậy đó. Rồi mình lúc mình 50 tuổi, 60 tuổi mình có còn khùng không? Mình còn highlight không? Còn mặc đồ rách rưới để mà nhảy loạn xạ lên không? Đó. Thì lúc đó khán giả họ sẽ gọi mình là cái gì? Ông Hưng hay là thằng Hưng hay là anh Hưng? Khó vậy. Thế thì mình cứ hát về hoài ra không được. Khán giả mình cũng sẽ già theo, mình hát cái gì giờ? Đó. Còn những người lớn họ đang khó chịu với mình, họ cấm con họ nghe nhạc mình phải làm gì giờ? Đó. Thế là phải đáp thẳng một cái sân chơi của nhạc xưa. Đó. Nói về em đủ hiểu rồi đúng không? Anh tự tạo ra cái đó. Thì anh đã nhìn trước được mọi diễn biến của cuộc đời mình, không dám nói về xã hội đó. Anh tự chọn một lối đi cho mình. Thì ở thời điểm này cũng vậy nữa. Khi anh tuyên bố không nhận giải thưởng, không tham gia đến cuộc tranh giành đó, cũng là một sự nhìn trước để giảm bớt đau thương. Mình phải tự vậy chứ em, chứ còn mình đợi người ta vạch mặt mình lên. Và ở ngay thời điểm này, khi mình đã đưa ra quyết định
không tham gia cuộc chiến, không tham gia cuộc tranh giành nào hết, thì mình phải đối diện với những cái bẻ bàn, những cái mà bảng xếp hạng sẽ không bao giờ có tên mình, đúng không? Hoặc là những cái gì mà top trend là we cho xong người ta cho hay không bao giờ sẽ có tên mình nữa. Mình đã tuyên bố câu đó, có nghĩa là mình đã chọn ở một cái level cao hơn, ví dụ vậy đó. Đó, thực ra là chỉ mình biết cao hay đó để mình tránh nhục thôi. thì mình đã có được cái sự mà gọi là ám thị trong đầu mình về tất cả những cái đau thương đó, nó có tới mình cũng thản nhiên đó. Còn ở ngay thời điểm này mình đã làm mọi cách mà để mọi người vẫn thừa nhận và đón nhận mình và vẫn lọt vào trong bảng xếp hạng, thì anh chỉ biết nói đó là ý trời thôi. Yes, là cái visa của anh vẫn còn hạn. Ok. Visa nổi tiếng vẫn còn, chưa cần cấp visa mới. Nên nhân đây em muốn chúc mừng anh. Em thấy cái bài hát kiểu Anh Lo Cho Em Hết nó rất là catchy, MV nó cũng rất là giải trí. Em sẽ nói là như vậy. Và em thấy cái đấy là cái đáng ngưỡng mộ nhất. Tất nhiên là nói với anh thì anh sẽ chắc là nhiều người khen anh lắm rồi, nhưng mà em nghĩ là cùng thời với anh không phải ai cũng liên tục ra sản phẩm như anh. Cái đấy là cái quan trọng. Cái thứ hai nữa là anh vẫn, tức là anh có một cái rất đáng phục nữa là anh làm việc với người trẻ rất là nhiều. Thì khi anh làm việc với một người trẻ, chắc là người ta sẽ bị kiểu star struck, tức là người ta nhìn thấy anh và anh mời người ta không dám từ chối, đúng không? Thường sẽ là như thế. Cái trải nghiệm anh khi làm việc với những cái bạn trẻ hơn như thế nào? Về ekip ekip thì mình lúc đầu mình cũng khó chịu lắm chứ. Đưa ra những cái cái gì vô lý vậy, trong khi mình đang có quá nhiều những cái thứ thành công từ những cái nền tảng như vậy, về cơ sở rõ ràng, tại sao mình không nghe, không làm theo những thứ này. Đó, thì mình, như anh nói đó, thì họ cũng để cho mình quyết định một lần xong rồi gãy. Rồi mới biết đứng lên. Phải nhận ra rõ ràng. Mà thật sự mà nó nghiêm túc mà nói, anh cũng ít để cho tới trường hợp mà mình phải bị ngã cú quá nặng đau như vậy. Thường anh cũng tự lượng trước bằng nhiều hình thức khác nhau. Anh không bình thường. Anh nói thiệt, anh không bình thường. Anh phải quan sát tất cả mọi thứ về đo đạc các loại địa chất về showbiz này, mọi thứ đang ở mức độ nào, dầu sôi lửa bỏng hay là lạnh tanh nguội, anh phải đo được hết thì anh mới đưa ra những quyết định. Thì làm một bạn trẻ thì mình cũng tự quyết định. Khi đã quyết định mời các bạn trẻ làm việc thì mình đã tự nói chuyện với bản thân mình, cần phải khác đi Hưng ơi. Chứ còn nếu không mình tự quyết định như ngày xưa, giờ là họ chỉ việc thi hành thôi. Thì đó là cái cảm giác là nó mới lắm. Nó mới vô cùng. Có ai dám từ chối anh không? Có chứ. Có chứ em. Đó. Có từ chối chứ. Về vấn đề mà những cái thù lao đi, ví dụ chi phí trong công việc, cái showbiz này không ai có thể nào mà nói Đàm Vĩnh Hưng chơi dơ, chơi bẩn hoặc là không biết chơi cả. Luôn luôn over và chơi đẹp, miễn được việc nha, miễn được việc thôi. Xong rồi đó là một trong những cái mà có thể là dành cho những người mà họ hay nghĩ tới chi phí trước đó, là họ phải yên tâm rồi đó. Còn những người mà thích làm việc với mình, muốn có thêm một cái sự cộng sinh mới, một cái sự hợp tác mới thì họ dễ dàng hơn. Thì ít ra có một cái nền tảng nổi tiếng rồi, cộng thêm mình nữa, người trẻ đó. Người trẻ đang nghĩ đó nhá, thì nó sẽ hơn nhiều. Anh đọc được cái suy nghĩ đó và anh sẵn luôn luôn mạnh dạn đề nghị. Tuy nhiên có những cái sự lựa chọn được bàn bạc cụ thể, rõ ràng hợp hay không hợp, và phải thăm dò con nhỏ thích mình hay không, thằng bé nó có thích mình hay không, phải không? Hay là nó là kiểu mà không ưa mình làm họ đó. Cũng có những trường hợp thực sự là không ưa đấy, nhưng mà bất ngờ khi được mời làm việc xong rồi quay qua yêu mến luôn. Cũng có trường hợp đó nữa em ạ. Đấy. Còn mà làm việc với bạn trẻ gần từ 4 năm nay, chính xác là 4 năm, từ cái bài Hello. Thì cái bài Hello là anh quyết định là đó là bài đánh dấu cho một bước ngoặt của Đàm Vĩnh Hưng trẻ, khi hợp tác Binz rồi Hương Giang, tất cả những ekip trẻ, diễn viên trẻ. Hồi xưa cứ phải tìm anh Điền rồi anh Nam hoặc
là những cái anh mà sừng sỏ trong anh Hoang đó, những người mà sừng sỏ kinh nghiệm, mình cứ luôn nghĩ vậy thôi. Tới khi mình coi được sản phẩm của những người trẻ, trời ơi sao nó hay vậy đó, thì mình nói ôi thôi được rồi, mình sẽ tìm đến các bạn thôi. Đó thì tất cả đều phải trả giá hết, và phải có những cái minh chứng rõ ràng bằng sản phẩm thì mình thuyết phục mình ngay. Có một cái điều nữa về âm nhạc của người trẻ. Thành ra em cũng hỏi anh, hồi xưa anh muốn chứng minh với mọi người bằng cách hát rất là nhiều dòng nhạc khác nhau. Anh muốn chinh phục ai thì anh sẽ hát nhạc mà người ta thích. Và bây giờ anh cũng được ghi trong kiểu Wikipedia là khả năng ca hát thì gồm có là thử tất cả các kiểu dòng nhạc. Tuy nhiên cái kết cấu của một người làm nhạc trẻ bây giờ có khi trong một bài hát ấy, có tất cả các thể loại. Và em thấy có một bạn là bạn Thắng của cái ban nhạc ngọt ấy, bạn cũng nói là bây giờ ví dụ hồi xưa mình nghe một cái đĩa, ví dụ nghe đĩa anh Đàm Vĩnh Hưng chẳng hạn, thì em sẽ nghe hết cái đĩa của anh rồi em mới chuyển sang một cái đĩa mới. Cho nên là em sẽ luôn hiểu cái concept của anh rồi em mới nhảy sang concept mới. Thế nhưng bây giờ mọi người nghe bằng Spotify mà cứ mỗi bài thậm chí là 30 giây họ đã nhảy sang một cái mới rồi. Đấy, cho nên là hồi xưa mình có thể làm cả album để chứng minh cho mọi người là cái gu âm nhạc của mình là thế này. Nhưng bây giờ thì người ta cố gắng nhét hết vào trong một bài hát để anh nghĩ sao về chuyện này? Anh nghĩ là nó chỉ là một chuyện ngắn hạn hay là bây giờ âm nhạc sẽ là như thế, các thể loại sẽ trong một? Anh nghĩ nó là trào lưu. Mày biết trào lưu rồi đó. Có khi 3 tháng, có khi 6 tháng, có khi được 3 năm đó. Nó thay đổi, hết ngắn thì dài, rộng thì hẹp, luôn luôn là vậy. Và trào lưu, và giữa những cái trào lưu đang có quá đầy dẫy và nó nhiều tới mức mà không bao giờ đếm được một ngày có bao nhiêu bài hát ra đời, bao nhiêu MV ra đời. Nó nhiều thứ không như ngày xưa là một câu chuyện lớn, một cái gì đó biến cố, một cái gì đó kinh hoàng, mỗi lần ra sản phẩm, ra video clip chứ không phải là ra MV. Video clip là cả Việt Nam, cả nước ngoài, hải ngoại đều biết hết đó. Còn bây giờ trời ơi em ơi, không đếm nổi được luôn. Và giữa những cái sự quá nhiều lựa chọn đó thì những cái bạn trẻ, những cái đầu óc mà gọi là kinh dị, anh gọi kinh dị, họ sẽ tự làm họ đột biến giữa rất nhiều nhan nhản bình thường. Thì đó là Đàm Vĩnh Hưng của ngày xưa đó. Những Đàm Vĩnh Hưng ngày xưa luôn luôn muốn khác đám đông. Bạn biết cái khác biệt nó quý như thế nào không? Giữa một cái thúng gạo to, bạn chỉ là hạt lúa thôi, bạn sẽ được bốc lên trước tiên liền. Đó. Cho nên là những cái bạn mà đang có những cái đầu óc mà suy nghĩ, mà hiện tại bây giờ nhé, có quá nhiều những cái điều kiện để các em học hỏi, nhìn thấy, quan sát và phát triển tư duy. Nó suy diễn kinh hoàng, phát triển lớn ra bằng nhiều nguồn khác nhau. Cho nên là những cái cú đột biến đó nó sẽ tạo ra những cái bản như em nói đó, sẽ là cá tính và đặc biệt. Tuy nhiên anh chưa thấy nó là 100% hay phủ 80% trong cái mảng đời sống âm nhạc của thời buổi hiện nay. Chỉ là vài cái đột biến nhưng nó lại mang lại hiệu quả cao. Rồi sẽ có những cái đột biến đi theo đó, nhìn thấy đó mà đột biến theo từ từ. Rồi nó sẽ bị gọi là bội thực. Nó bị nhiều đó, cái nào vẽ trơn á. Em nhớ cái bài Duyên Phận không? Trời đất ơi là trời, khắp mọi nơi, bất kỳ bài hit nào cũng vậy đó. Các loại kiểu trên đời rồi cũng sẽ bị rơi tõm và quên lãng, người ta không chọn, nó bị cũ ngay lập tức liền. Nếu như bị quá nhiều anh nghĩ nó là thời trang rồi. Sẽ có những thứ khác lên chắc chắn. Đấy, khi mình nói về một cái gì đấy trào lưu thì mình sẽ nói đến chuyện di sản. Anh có một cái lượng gọi là di sản cũng tương đối khổng lồ. Tức là nếu anh về sau để lại, và người ta cũng hay gắn anh vào là cái thời điểm đấy anh hát nó rất là như thế nào nhỉ? Nó rất là gắn với thất tình đúng không? Hay nó gắn với những cái nỗi đau. Đúng vậy. Anh có nghĩ là sẽ có một cái chuyển biến cho sau này không? Ở cái thời điểm đấy mọi người hay nói đến tình yêu tan vỡ. Âm nhạc của Đàm Vĩnh Hưng còn để lại màu nào nữa không? Chính xác. Cái tâm lý chung của con người ta nhé, đó, vẫn thích drama,
vít vào vai đau khổ để được quan tâm, để được chú ý, được thương cảm. Chứ còn mà vui quá nó chẳng để ý mình. Đau khổ tí thôi là có nhiều người comment hỏi liền. Và ở thời điểm đó là tại anh cũng nghĩ rằng là niềm vui thì giống nhau hết mình ạ. Theo anh là niềm vui giống nhau hết, chỉ có đau khổ nó khác biệt. Mỗi một câu chuyện đau khổ nó hoàn toàn có câu chuyện riêng của nó, khác biệt hết đó. Và khi mà vui đó, một bài hát cất lên vui đó, nó cũng chỉ thoáng qua thôi, nhưng mà đúng cái bài hát mà chạm vào đúng nỗi đau của mình đó, trời ơi, mình cứ bám lấy cái bài hát đó thôi, mình cứ sống chết mà nhờ nó nuôi mình tạm trong những ngày tháng vật vã đau khổ đó. Nó dễ dàng làm bạn với nỗi đau của mình, nó xoa dịu mình. Không có ai nói với mình những điều này hết, bạn bè thân cũng vậy nữa, nhưng khi bài hát này nó hiểu được mình đó, mình cứ nghe mình đắm đuối. Đó là cách mà anh đã tính toán được để anh lựa chọn cái giải pháp hoặc là cái màu sắc âm nhạc là nhạc đổ nát, nhạc thất tình, nhạc tự sự để mà hát là thường xuyên. Và thời điểm đó khán giả cũng chưa biết gì về đời sống tình cảm của Đàm Vĩnh Hưng, cho nên họ dễ tin, họ cũng có thể nghĩ rằng là Đàm Vĩnh Hưng thất tình hoặc là mọi thứ nó thuyết phục em ạ. Chứ còn bây giờ để nói ông Đàm Vĩnh Hưng đau khổ quá, đau khổ từ chuyện gì ông đó. Ông không yêu Mỹ Tâm người ta biết lâu rồi, ông hết Mỹ Tâm từ chối ông đau khổ như đó chừng 6 năm chưa đủ hay sao, ông còn đau khổ cái gì nữa. Và sau đó ông còn tuyên bố ông có em này em kia các kiểu rồi, ông đau khổ chuyện gì nữa, nó còn liệu có đủ tin nữa hay không? Đúng không đó, nên mình tiếp tục lại là trì trệ, đau khổ, vật vã và nằm chèm bẹp, thì anh nghĩ rằng là nó không phải là cái màu sắc của cuộc sống đương đại đó. Thử bây giờ có đau khổ đấy, nhưng mà cái kiểu mà mưa nào đã không tạnh. Được không? Em thấy anh được không? Mưa nào không tạnh, buồn là chi mà lâu em ơi đó, cho nên là nó phiến thôi và nó mang mát. Tại vì cả một cái hệ thống bảng xếp hạng âm nhạc bây giờ vậy nữa, không có thằng nào mà nó quá vật vã đau khổ treo cổ chết cả, không có nào lọt vào bảng top 10 hoặc là lựa chọn nhiều về những cái drama đó hết. Nó rất là nhẹ nhàng, những lời tự sự, có chăng là những lời trách móc nhẹ nhàng, nó rất là văn minh, nó không cần phải dùng thơ bóng bẩy. Tôi đau khổ đi trên con đường giờ này em ở đâu, hoặc là em đang trong tay ai. Ôi rồi cái đó những ca từ đó anh bệnh luôn, những ca từ đó mà những bài hát mà gửi tới những ca từ đó anh không dám nghe luôn á. Nó quá cũ và nó không thuyết phục được người trẻ. Cho nên những cái cách mới bây giờ ví dụ như là giờ này em đang đi với ai, hoặc là một mình anh cái này, nó rất là nhẹ nhàng, những cái từ quen thuộc vẫn có nhưng mà họ sắp đặt lại mới hết trơn rồi. Đó, cho nên cần phải nghiêm chỉnh với bản thân mình là có nên lựa chọn đau khổ nữa hay không. Thứ nhất là thời cuộc không dung túng cho những cái đau khổ mà nó quá bi lụy và treo cổ để tàn đó. Thứ hai là câu chuyện của Đàm Vĩnh Hưng nó có thực tế mà đau khổ tan nát và kinh khủng khiếp như vậy không, mà nếu có liệu cái cách kể nó còn phù hợp hay không. Cho nên là mình phải có một cái sự thay đổi thôi. Có hai cái case gần đây nhất, case của Sơn Tùng và Đen Vâu. Và âm nhạc của họ rất là thời thượng, cái này mình đều, và nó hai màu rất là khác nhau. Một người thì cũng làm quá mạnh về chuyện đau khổ, còn một người thì em cảm giác thôi, viết quá vội về chuyện vui, là chuyện bóng đá. Và đều đang bị, em cũng nghĩ ở thời điểm này là cái thời điểm chuyển giao nên cư dân mạng cũng nóng tính hơn bình thường. Chúng ta cũng đang quay lại cái nhịp sống cũ, cho nên con người ta cũng chịu nhiều cái áp lực. Chị em cũng không nghĩ là bởi vì các nghệ sĩ đã gây nên một cái tội tình gì đấy, thì nó có nhiều thứ nó gộp lại. Nhưng thường là một cái người đã quen với sóng gió như anh ấy, thì khi mà anh nhìn thấy những cái bạn trẻ đụng vài cái chuyện như thế thì cái tâm thế của anh lúc đấy ở như thế nào? Với một người đứng ở đây 25 năm nhìn trước đó và trong đoạn đường mình đi qua và tới tận bây giờ, tất cả những sóng gió của showbiz nó là một thứ không thể thiếu để hình thành nên một nhân vật nổi tiếng. Chắc chắn luôn.
em không thể nào tránh thoát khỏi được hết trơn. Và người trẻ, anh nói một cách nó rất là anh hai của những đứa em. Người trẻ họ được quyền sai phạm trong khuôn khổ, được quyền thất bại một chút, để khi mà cái thành công đó, nó quý hơn bình thường. Thành công nó quý hơn bình thường. Và anh chưa nói tới những cái trường hợp là có những em thích được như vậy luôn, thích được drama, thích được xã hội cuốn đi bởi những sóng gió, thích tạo ra luôn. Có chứ phải không? Trong nghề mình, showbiz của mình đã có những trường hợp như vậy phải không? Rồi nó cũng sẽ qua hết. Có những cái biến cố, những cái sự mà tai tiếng nó còn trầm trọng và nó kinh khủng hơn. Rồi cũng được lãng quên. Nếu có nhắc chỉ là một cái thoáng qua, chứ không phải không làm ảnh hưởng tới tâm lý của mình một cách nặng nề và kéo dài. Dạ. Nhiều lắm em. 25 năm qua có những cái biến cố, những cái style tiếng, những cái scandal nó liên quan tới cả đạo đức, con người và danh giá, nhân phẩm, nhiều thứ lắm. Rồi thật là may người Việt Nam rất là dễ dàng tha thứ. Dạ, người Việt Nam rộng lượng, tha thứ và đón nhận khi ai đó đứng lên, thấy được mọi thứ và tiến bộ. Hay là hay cái đó. Mà với thời cuộc này đó thì các em còn có nhiều luật sư mạng đó. Rất nhiều cái sự bào chữa, bênh vực, sự tranh cãi, có người nóng tính cũng em sẽ nhìn thấy rõ ràng, chứ không như ngày xưa những người muốn bênh vực mình, họ muốn bào chữa cho mình đó, không có. Chỉ là báo viết rồi, đọc xong là truyền miệng hoặc là bàn tán với nhau thôi em ơi, chứ không bao giờ có được con số mà thấy những người nào hiểu mình, cảm thông mình, che chở, bênh vực mình. Có những người nào không cùng quan điểm với mình, họ bày tỏ để mình ít ra cái cuộc sống này nó cho mình nhiều cái hay lắm. Anh thấy mình thấy được phải không? Thấy được có thể là người ta phản ứng quá, vậy là mình sai rồi, mình cần phải chỉnh sửa lại ngay. Hoặc là có những người mình không nói được thì có những người khác họ nói ra được những cái khía cạnh là mình khi mình đang bị buồn quá, mình bị rơi vào những cái scandal nặng nữa, mình không tìm ra chữ để mình đào chữa cho mình nữa, thì có người khác ở ngoài tỉnh hơn, họ nói được điều đó. Cho nên là những comment, những cái sự nóng bức của xã hội, của dân cư, dân mạng, hoặc là những cái bào chữa, nó vô tình lại tiếp tục tạo nên một cái sự hot, một sự nổi tiếng nữa cho người nghệ sĩ đó. Theo anh là như vậy thôi. Có thể anh nghĩ nó hơi cá nhân và nó hơi chủ quan một chút xíu với những gì mà đã từng chứng kiến, nhưng những chứng kiến là có thật. Và Thùy Minh là người sống ở thời điểm đó nhìn biết hết, và những cái biến cố đi qua nó kinh khủng lắm, phải như bây giờ đâu, còn những cái còn ghê gớm hơn nữa cơ. Nên là những cái sản phẩm âm nhạc nó có vội vàng một chút, hoặc là nó có đau khổ một chút, thì đã có một cái máy lọc máu mới bây giờ được nhập vào và đặt khắp nơi ở showbiz này đó, thì mình thử lọc một lần cho nó sạch cơ thể cũng được em ạ. Đó, có khi cái lần thử máu sau nó lại đẹp hơn, sạch hơn, người ta lại thích mình hơn, yêu mình hơn. Đó, không sao hết. Yeah. Em nghĩ là cảm ơn anh, và chắc là cũng nhiều người cảm ơn anh. Em biết anh là người luôn biết có thể tương lai mình làm gì. Anh có kế hoạch 5 năm tiếp theo hay không ạ? Trời ơi, vẫn còn nhớ cái plan 10 năm của tôi hả? Hồi đó là Hưng có ra cái plan 10 năm. Hưng nhớ có trả lời báo chí hơi thì mình một lần, hoặc là có thể thì mình đọc, hoặc là anh trả lời cho em không nhớ. Mà Hưng luôn có cái plan 10 năm nha. Mình sẽ làm gì năm đó sao cái 10 năm sau tự luôn. Mà thời đó ở đâu có cái plan 10 năm nữa không em? Những cái người không bình thường điên khùng mới nghĩ ra thì những cái plan 10 năm như vậy. 5 năm sau. Bây giờ em rút xuống 5 năm này. Em có cảm giác thời này á. Em nói quá chính xác. Anh cũng rất là sòng phẳng và đón nhận ngay, chứ không có nói chuyện. Anh vẫn hay xin là
khán giả của anh á, anh hay nói xin tội nghiệp cho con 5 năm 10 năm nữa thôi. 20 năm chứ làm gì nữa, 20 năm làm gì, làm gì có chuyện đó xảy ra, không có đâu đó. Già ngắt già ngư đi hát ai mà nhìn theo mình nữa ghê, không đúng. 10 năm là mình xin cho nó rơi xuống 6-7 năm rải dần xuống là vừa là hợp lý rồi. 5 năm nữa hả? Thật ra thì có một cái mâu thuẫn ở trong anh lớn. Thì anh rất sòng phẳng, rất tỉnh táo với mình, nhưng cũng sẵn sàng thả trôi cho số phận quyết định luôn. Thiệt luôn á, nó có thiệt mà. Điều này em có bao giờ em nghe hay nói ở đâu chưa? Chưa bao giờ luôn. Tại vì em kích giỏi, em đặt câu hỏi thông minh anh mới nói được. Thật sự có những này nó bí mật riêng của mình mà. Mình rõ ràng với trước mặt mọi người mình rất là bài bản, rất là chuẩn bị chu đáo mọi thứ, vì đoán trước được tương lai, đường hướng hoặc là đi đầu xu thế. Nhưng những cái mảng mà thả trôi cho số phận, mình tin vào cái lá số, lá bài của mình đó, là điều chưa bao giờ nói. Nó có những khoảnh khắc đó mà nó thường xuyên đó. Tại vì mình có những lúc á, mình trời đất ơi, mình làm gì nữa giờ đó. Mình chiến đấu hoài, lúc nào mặc áo giáp đi hoài sao trời đó. Ở cái thời điểm mà cần chiến đấu nhất, mình là một dũng tướng mạnh nhất á, đã xong hết trơn rồi, đã dẹp yên rồi, bây giờ loạt giặc mới lên nữa, mình làm gì nữa giờ đó. Hay là người ta đúc tượng mình thôi đó. Mình tự nghĩ rất nhiều thứ lắm á đó. Hay là mình để lại những cái binh pháp đó cho cuộc đời thôi đó. Mình lại làm tướng soái của Lưu Bị đó, vợ già vẫn còn ra trận đánh nữa hay sao rồi đó. Thì anh cũng để nhiều lần, rất nhiều lần mà thường xuyên anh để cho cái sự tự nhiên đó, nó an bài. Anh thử coi nó tới đâu. Sự tính toán của mình và cái an bài của số phận đó, anh vẫn cho nó là 60% quyết định đó. Thiệt. Tại vì là cái nghề này lạ lắm. Khi ông tổ nghề, ông nói hết là sẽ hết. Có vẫy vùng, có làm cách gì cũng chết. Càng làm càng rối. Cái nghề này là vậy, anh thấy nhiều lắm rồi. Phải tin. Mỗi nghề có một cái duy tâm riêng của mình ha. Còn riêng nghề tụi anh thấy nếu mà thượng đế và ông tổ nghề nói hết thì mình làm sao cũng vậy. Mà mình muốn hết cũng không được, mà còn visa còn là vẫn phải xài, vẫn tiếp tục đi tới nữa. Tự nhiên số phận đẩy mình tới em ạ. Đó, nó lạ lùng lắm. 5 năm tới thì sẽ vẫn đi hát. Sẽ vẫn đi hát. Sẽ can thiệp thẩm mỹ bằng laser, không mổ xẻ nhé. Laser mốt bây giờ nhiều lắm. Hoặc là cái Botox pha loãng cũng được, hoặc là filler, sẽ ra những cái sản phẩm mới hơn, nó không hại đó, sẽ giữ được cái nhan sắc trẻ của mình. Đi hát 5 năm nữa là như vậy. Rồi sẽ dắt con đi, đưa đón con đi học, có thể tham dự những cái lễ tốt nghiệp của con một cách công khai. Rồi chỉ chọn hát những cái show diễn của mình làm ra thôi, không có ngồi trông chờ. Và kế hoạch này đã tính rồi, tính cho năm từ lúc trước dịch 2019 nha bé nha, đã tính rồi. Anh tính sẵn cho anh là anh sẽ không có đi hát hàng đêm kiểu mà như bao nhiêu năm nay nữa. Cái đó làm cho âm nhạc Việt Nam nó cũ lắm, nó hoài luôn vậy đó. Anh nghĩ điều đó anh mới làm những cái show riêng cá nhân nhiều là vậy đó. Và anh nghĩ rằng là mình sẽ tự quyết định chứ không ngồi trông chờ show. Đây là cái bài tính của anh và anh làm được. Anh làm được. Xin lỗi là không có nói ra được cái bài của mình. Mình phải làm gì. Mấy đứa khác làm theo sao? Đó là cách hát mà anh có thể an toàn về cái đam mê, về tài chính, về thu nhập, về sự xuất hiện của mình trong 5 năm tới. Nếu mà nó rơi vào tầm 60, anh sẽ tính tiếp. Sau 55 anh sẽ bắt đầu tính tiếp cái giai đoạn 5 năm tiếp theo. Có thể là anh sẽ hát ít hơn. Nhưng anh cũng sẽ lại dựa theo, thả trôi theo cái yêu cầu của khách hàng. Khán giả mà họ nhu cầu, họ vẫn book, mình vẫn hát thôi. Họ cần mình mà, đúng không? Cho tới khi nào mà quá nhiều người không cần mình nữa,
mình sẽ tính đến cái chuyện mình tự làm. Đấy, cái lì của anh chưa mà cứ nhào ra sân khấu mình chịu được. Và nó sẽ ở một cái hình ảnh khác, nó sẽ đàng hoàng hơn một chút nữa, trầm hơn, và sẽ, anh nghĩ highlight vẫn còn phải làm nữa, tại vì highlight sẽ che được tóc bạc. Em giấu em khi em nhuộm tóc là để không nhìn thấy tóc bạc. Cái sung sướng nhất của anh khi đứng trên sân khấu là gì ạ? Trời ơi, em ơi, nó là tất cả mọi thứ xung quanh nhé, từ cổng dây điện, ở cắm điện, một cái đèn hư không xoay được, một cái cục khói lạnh, hoặc là một cái vết của khói nó ăn nám cái mặt sân khấu, là hay một cái trống nứt, tất cả nó là của anh hết. Nó thuộc về anh hết, anh kiểm soát rất rõ ràng. Ở cắm điện nằm đâu, hôm qua anh vẫn làm cái đó thì mình sẽ và anh được quyền trình diễn những cái cảm xúc của mình cho khán giả thấy, và được quyền đưa tay chạm vào những cái vết thương của họ, hay niềm vui của họ. Đó là cảm giác sung sướng nhất của anh. Tại vì anh hát mà để cho họ khóc là anh lên trời, anh sướng vô cùng. Mỗi lần hát một cái bài nào đó mà người ta ngồi xích xa suy nghĩ, nhắm mắt, hoặc là lấy nước mắt, lấy tay cho nước mắt, là anh đã chết nửa người rồi. Đó là cái trò chơi anh thích nhất, là anh len lỏi vào trong những ngóc ngách, những cái góc trong tâm hồn của họ, những kỷ niệm không bao giờ họ kể được với ai hết, vì kể sợ chém. Không dám kể cho chồng con nghe. Anh có thể không kết vào một câu chuyện cười được không? Ok. Là em đang kiểu, nó đang kiểu siêu đẹp trong anh chứ. Trước khi đi, ekip của anh dặn anh rồi, mà anh không hình dung anh sẽ làm được như thế này. Anh ơi, cái màu sắc của chương trình này anh phải khác mọi người tí xíu, anh đừng có dạy đời nhé, và nếu có thì anh phải nói trong một cái tâm thế hài hước. Anh và anh nghĩ khi mà xem mà nó bị kịch quá cũng ghê lắm rồi anh. Không, anh nói nó thật, cái gì nó diễn tả thật, nhưng anh không cố phải làm đó. Em đang dưng xúc động thì anh lại kết được một câu đùa làm cho tất cả những cái gì anh nói trước kia nó lại hơi em ơi ổn nhỉ, hơi tan biến. Và cái đoạn này nó rất đẹp. Em nghĩ là không biết tại sao mẹ hỏi cái câu đấy, khoảnh khắc đấy, nhưng tự dưng em thấy rất là cần hỏi. Và em thấy cái miêu tả của anh nó như là nó phải hơi kiểu phải hai thì người ta mới nhìn rõ được các cái chi tiết. Và chắc là phải yêu lắm. Cái câu thường em dùng để cuối chương trình em mới hỏi. Vậy là cuối chương trình rồi đó mọi người. Nếu ngày mai anh phải lên hoang đảo, không biết ngày trở về, khi đi chỉ được mang một thứ, thì đấy là thứ gì? Trước đây anh sẽ nói rằng là anh sẽ mang theo cái điện thoại. Thôi anh. Bây giờ thì anh chỉ cần mang theo con của anh thôi. Dạ. Ok. Anh đã bao giờ viết, anh đã có cuốn tự truyện nào về cuộc đời? Nó cứ bị hứa hoài luôn, chưa viết. Gặp được một cái người mà mình muốn dùng cái cách họ kể chuyện nhất, rất muốn những cái từ ngữ đao to búa lớn và nó gắt gỏng đỏng đảnh, rất là thích cái cách đó. Thế nhưng khi mà ngồi nói chuyện với nhau hàng đêm, rất nhiều đêm ở những khách sạn khác nhau, ở những cái thành phố khác nhau, có khi anh đi diễn ở tour ở ngoài đó thì hốt người đó ra ngoài đó luôn để nghe tất cả mọi thứ. Nhưng có lẽ là có hai vấn đề. Người đó không mang theo bật lửa để cho cái ngòi, tất cả những cái ngòi nổ trong anh nó cháy sáng hết đó. Thứ hai nữa rằng là ở thời điểm đó họ đang
tập trung xoáy vào một cái vấn đề mà họ đang theo đuổi, đối với xã hội, đối với showbiz, đối với truyền hình. Thì họ cứ cố để lôi anh ra khỏi cái sự lẫn trốn đó. Anh nhất định không ra. Anh chỉ quay lưng lại, anh núp trong tường thôi. Cho nên là nó bị gây thất vọng cho họ dừng lại. And ok, anh đều nghĩ luôn luôn thuộc về duyên hết. Yêu đương hay là bất kỳ một gì vậy, nó dừng lại anh cũng sẽ nói ok ngay lập tức liền. Cho nên là rồi tới một người khác nữa ngỏ lời đề nghị thì anh thì bị dịch 2 năm trời. Đó, cho nên tới giờ anh vẫn đang có cái lấy hẹn lại với cái người mà đề nghị đặc biệt đó, thì anh sẽ làm việc. Anh rất muốn, anh không muốn đợi lúc mình quá già hay quá cũ rồi mới ra cuốn sách, nó không còn gì hấp dẫn hết. Sẽ ra sớm thôi. Mà tại vì anh để tham, anh muốn kết hợp sách với phim đi cùng một lúc luôn. Nó phải là thật, nó phải liên kết. Chứ sách phim nẻo nó bị hư cấu, không đúng. Tức là anh sẽ có một phim tài liệu về anh, cả phim chiếu rạp và phim tài liệu luôn. Dạ, tham thế đấy. Nằm trong kế hoạch 5 năm tiếp theo. Em cảm ơn anh. Dạ, cảm ơn em. Cảm ơn chương trình thật là thú vị. Cũng như bao nhiêu lần khác thôi, Hưng vẫn mong sẽ được quay trở lại. Hưng không có phải mình là nghĩ mình là cái người nổi tiếng là người ta phải cần tới mình, phải mời mình này kia, không. Hưng rất mong được trở lại vì đây là nơi cho Hưng một cái sự mới mẻ, kích thích đầu óc làm việc hoặc là phải đấu trí. Tại vì anh cũng nổi tiếng là hoa hậu ứng xử đó. Nên là để coi người ta ban giám khảo đặt ra câu hỏi thế nào để coi cái não, cái tâm mình nó làm việc còn ngon lành hay không. Rất thú vị, rất thích. Và anh tin rằng là khán giả của chương trình nói chung, của Hưng nói riêng sẽ thật sự hài lòng, thú vị. Thậm chí cũng có những cái khó chịu, bức xúc ở trong cái buổi nói chuyện này cũng có thể có, nhưng mà ít nhiều thì cũng sẽ hiểu hơn một chút xíu tại sao nó lại diễn ra những cái điều như vậy. Rất mong sẽ quay lại để nói thêm nhiều điều nữa để quý vị hiểu Đàm Vĩnh Hưng hơn. Cuối cùng lại vẫn là không phải là Đàm Vĩnh Hưng cá tính, mà Đàm Vĩnh Hưng luôn luôn muốn được yêu thương, thế thôi. Và các fan của Hưng khắp mọi nơi hãy đón xem cái này. Và bản thân Hưng sẽ share trên 12 trang. Anh có 12 trang á? Ồ, người ta có 12 trang, cũng có 12 trang chứ em. 12 nền tảng. Đấy, cũng may đoạn của anh cũng hoa hậu thân thiện. Đến đoạn 12 trang thì nó quay trở lại là anh. Thế thì em sẽ đặt cọc trước cái lời mời dành cho anh khi nào anh ra được sách. Lâu ghê nhỉ. Em nghĩ là em phim hay là các thứ kế hoạch khác của anh thì đấy là việc của anh, nhưng mà em nghĩ là một cuộc đời như anh, một cá tính như anh phải có một cuốn sách. Và có một cái tác giả em rất là mê, có viết một cái cuốn tự truyện tên là Sống để kể lại. Thì em nghĩ là đúng là có những người sống để kể lại. Yes. Anh cũng phải đọc rất nhiều những nhật ký. Trời ơi em ơi, 10 mấy 20 cuốn rồi nè. Các nghệ sĩ Việt Nam cũng như quốc tế anh cũng đọc và thử để mình chọn ra cái gì đó nó hấp dẫn, nó khác biệt xíu. Cảm ơn em rất nhiều. Cảm ơn mọi người. Hy vọng là đây là một cái cuộc trò chuyện hiếm hoi. Không phải lúc nào chúng ta cũng có anh Đàm Vĩnh Hưng ở trên Have a Sip. Và thôi, mình hẹn nhau trở lại. Cảm ơn tất cả mọi người.